khám phá nhà hàng gió mới với món thịt giòn. Con giòn này được gửi từ Cao Bằng về, nó nặng 3,5 kg. Sau khi làm thịt xong thì còn hơn 2 kg nữa. Món thịt giòn này cũng rất là ngon. Ở cái nhà hàng gió mới này làm đồ rừng ăn cũng rất là ngon đấy. Nhà hàng gió mới nằm ở khu VOV Mễ Trì nha các bạn. Lúc nào các bạn có điều kiện tạt qua đây thưởng thức các cái món ăn ở đây cũng được. Ở đây có cả một thịt dê cũng khá là ngon, thịt dê Kim Bảng, Hà Nam. Ok, let's go. Con này là con giòn của anh Cường trứng đây. Con giòn này là nguyên bản của nó là 5,4 cân, nhưng mà trừ lông nữa còn 3,5 cân. Xong rồi khoét hết thịt, móc hết cái gì nhỉ, lòng kiểu còn 2 cân nữa. Đây, con giòn. Ô, còn chơi cả con chim này, sao làm con chim này cầu kỳ lên cho nó tốn tiền ra? Dạ có tốn đâu. Có mất tiền con chim này không? Không. Không à? Ok đấy nhỉ. Sôi bên dưới à? Có mà nhỉ, Chủ nhật này bia này là bia cắt tiết này. Đấy, bia cắt tiết đấy. Đăng ký. Với cả không làm đăng ký rồi. Món này là món dê thái chanh. Thấy sếp hôm sinh nhật sếp sẽ bảo em hay gọi em bông đến giao lưu. Con này chết được trong ngày chưa? Chịu. Cái này là đông lạnh. Cái Hương cũng bảo là ăn không ngon đâu anh ạ. Hàng đông lạnh rồi. Thì tao thì hàng núi rừng làm sao mà ship hàng tươi về đây được. Nó bắt bảo mẹ. Cảm ơn chú Cường này. Rồi là Cảm ơn chú Cường quả xả giòn này đây. xả với là rau ăn kèm cả rau ăn cầy, nước mắm nguyên chất, rau tôm. Rồi ok. Trong sức khỏe. Trong sức khỏe nhá. Rồi. này cũng không gọi là Khá là đông đủ rồi. không gọi là đủ nhưng mà là đông. Đông. Đúng không? Rồi. Thế mới nóng. Ngon đấy. Công nhận ngon đấy. Rất thơm. Con này là cái quả dao ngon nhỉ. Thơm. Con nhỉ, tâm nhỉ. Công nhận là thơm. Con con nên mình Thơm được cái Cường ạ. lần sau làm con ngon hơn tí nữa. Lần sau cày, nó cây hương. Thật. Đắng này là có thể là bị vỡ mật. Không, đạn. Lúc làm thì vỡ mật. Không. Đạn á. Đạn. Đạn làm sao ngấm vào được thì Đạn nó buồn cười như cái giống này là nó là thế mà này. Đạn thì nó chỉ bị quanh cái khu đấy thôi. đúng rồi. Tao sợ là gì nhỉ? Hay là nó chữa giống như gấu ấy, nó tản mật ra nó chữa để nó bù vào cái số vết thương. Khả năng con này kiểu như thế. Cho nên con này chữa gút. Dù đời chờ là nỗi xót xa, dù tình chỉ là mong manh, bờ môi còn khao khát chờ, để người tình cầm tay anh nhé. Dù đời này bao nhiêu bão giông, để được nằm kề bên em, mưa sẽ thôi dài con đường xưa cũ. Một đoạn này cao trào. Cho chị bài kia. Thưa anh. Đây là Cơn mưa băng giá, cái bài em vừa hát là bài Cơn mưa băng giá hay là đúng cơn mưa băng giá. Lạc mất bài. lối, làm sao tìm nhau giữa một trời trắng xóa, vì những ân tình người mang theo thành băng giá. Hơi lạnh lùng, nhìn vào đây tí. Người yêu ơi, đừng đi, xin anh hãy một lần nhìn về phía xa. Thấy một lần dù chỉ nhìn thấy nhau, xin hãy một lần. Chắc vẫn giờ vào đây gặp. Và em tự biết rằng mình là ai, có tư cách gì để gọi tình cảm từ một trái tim đang thuộc về người khác. Chỉ vì em
vì yêu là cho và chấp nhận mất hết, dẫu không bao giờ anh được biết. Hãy đi đi về với người anh yêu đi, hãy đi đi về với người anh yêu đi. Vỗ tay. Nếu mà tông của em hát là tông đấy để người hát. Nào anh em mình làm cái đi. Anh 100%. có hát ở đâu? Cái nào rượu chè là tự dưng giọng 100% nhá. khàn khàn nữa. Thế là hóa ra là đây là cái gì nhỉ? Biển cho em là biết không? Không, gọi là gì nhỉ? nhỉ? Mà chuẩn bị nhạc cái gọi là gì Chuẩn nhỉ? bị lời cho em. Nếu mà em Cũng ca sĩ hay Em biết, mà. nhưng mà em đang không nhớ được cái bài đằng trời đứa điều nó là cái gì. anh cũng không nhớ lời nhớ tên bài hát là tôi quên mất tạm được vào đề. Mà không hát được anh hát cho. Anh hát hơi bị hay đấy. Nổi tí gì đâu. Hát thật luôn đi, cần gì Đâu, phải tranh nhát. ngó cái. Tranh ngó cái. À, rồi. Đây, anh nhớ tên nhưng mà anh quên mất cái lời vào đề như này này. Anh xa em chẳng cũng chợt lẻ loi thẫn thờ, biển vẫn thấy mình dài rộng thế, xa cánh buồm một chút đã cô đơn. Ôi giời, nể phết đây nhỉ. Gió âm thầm không nói mà sao núi phải mòn. Em đâu phải là chiều mà nhuộm ánh đêm tím. Sáng có nghĩa gì? Rồi lại hát đấy chứ, đi đâu ấy? Chiều nay em chẳng đến, dù sóng đã làm anh. Đời nghe anh. Bài này là của A Páo hát. Sáng tác Chiều luôn. về cánh cò lội bên sông, cô lái đò xưa nay tròn 18. Bao năm tháng trôi qua, bao mùa xuân chờ đợi, rằng anh không về, năm tháng đợi chờ mong, rằng anh nọ về bên em. Ơi câu vì anh trao mùa xuân anh trở lại, em sang sông lấy chồng bỏ mặc bên đò xưa, quên câu thương câu chờ lỡ hẹn người ơi. Nắng chiều về sau diều gọi trắng lên, tiếng hò gọi em cô lái đò ngày ấy. Anh nhớ cùng em trên con đê nhỏ, trên cánh đồng con cả còn thương nhau. Anh trở về tìm lại đò xưa. Quá tuyệt vời luôn. Bài này là cái gì nhỉ? Cái gì Ngọc ấy nhỉ? Tìm em cầm Tìm em cô sao của thằng đấy tên là cái gì Ngọc ấy. A Páo ấy. A Páo. Đúng chuẩn đấy.